trường Václav, người Việt đã Việt hóa gọi tên quảng trường này thành quảng trường con ngựa, vì đơn giản là thấy có tượng vua cưỡi ngựa ở đầu quảng trường. Đây là trung tâm kinh doanh và hành chính của thủ đô Praha, nơi diễn ra các sự kiện xã hội và lịch sử lớn. Ở đây có nhiều rạp chiếu phim, nhà hát, ngân hàng, khách sạn, nhà hàng, hàng chục cửa hàng lớn nhỏ. Quảng trường là một đại lộ dài 750 m và rộng 60 m, trải dài từ Bảo tàng Quốc gia đến Woodstock là biên giới vào khu phố cổ lịch sử. Quảng trường được đặt tên theo tên vua Václav, người được phong thánh và được coi là vị thánh bảo trợ của xứ Bohemia xưa và Cộng hòa Séc ngày nay. Quảng trường là một phần của trung tâm lịch sử của Praha, được công nhận là một di sản thế giới. Năm 1348, vua Karol IV đã ra chiếu thành lập thành phố mới, Nové Město, trong đó có việc quyết định xây quảng trường lớn ở cổng ngựa trên nền chợ ngựa cũ. Lúc đó quảng trường Karlovo bây giờ là chợ gia súc, ở quảng trường Senovasne là chợ lúa mì và rơm rạ, còn ở quảng trường Zulanova ngày nay thì xưa là chợ gà vịt. Năm 1848, theo đề nghị của nhà thơ, nhà báo và chính trị gia người Séc, người sáng lập ngành báo chí Séc ông Karol Havlíček Borovský, sinh năm 1821 mất năm 1856, quảng trường chợ ngựa đã được đổi tên thành quảng trường Thánh Václav mà ngày nay gọi là quảng trường Václav. Vậy Václav là ai? Thánh Václav sinh vào khoảng năm 907, bị giết ngày 28 tháng 9, chưa rõ vào năm 935 hay năm 929, là một hoàng tử Séc và là vị thánh bảo trợ chính và là biểu tượng của Cộng hòa Séc. Theo truyền thuyết, ông được bà ngoại Ludmila nuôi dưỡng. Bà Ludmila sau đó được phong thánh vào thế kỷ 12 và được giáo dục tại Bucha. Là một hoàng tử dòng họ Przemyslovescu, dù bị thua trận vua Đức cùng Saxon, ông vẫn bảo vệ được chủ quyền của vương quốc phong kiến Séc, người đã lập nhà thờ tròn thánh Vitus. Nhà thờ chính của vương quốc, ông bị chính em trai của mình là Bolesław giết tại nhà em trai ở Star Bolesław để tranh quyền. Sau khi ông qua đời, Václav bắt đầu được tôn thờ như một vị thánh. Dân gian truyền nhau những huyền thoại về ông như ông tự trồng nho hay trồng lúa mì để dâng thánh, ông chăm lo cho người nghèo, người bị bệnh tật, kể cả cho nô lệ và tù nhân. Ông xây dựng nhà thờ, hủy bỏ giá treo cổ, phá bỏ các đền thờ tà đạo và có nhiều phép lạ đã xảy ra sau khi ông chết. Sau này ông trở thành biểu tượng của nhà nước Séc, hình ông có trên sách thánh ở Visegrad được đúc trên đồng tiền hoặc ông cưỡi ngựa ở tượng đài Mysibách. Đặc điểm nổi bật của quảng trường ngày nay là ở đầu quảng trường là tòa nhà bảo tàng quốc gia, xây năm 1885, hoàn thành năm 1891 với tượng đài vua Václav cưỡi ngựa. Tượng đài là tác phẩm của nhà điêu khắc Mysibách, hoàn thành vào năm 1912. Bảo tàng quốc gia là một tòa nhà hoành tráng, kiểu kiến trúc phục hưng mới, nằm ở đầu quảng trường. Bảo tàng được xây dựng năm 1891 và được tân trang hoàn chỉnh năm 2018. Đây là một di tích văn hóa quốc gia của Cộng hòa Séc. Ngày 10 tháng 4 năm 1895, quảng trường đã được lắp đèn điện chiếu sáng. Năm 1875 người ta trồng các hàng cây bồ đề ở đây, nhưng đến năm 1895 phải bỏ để nhường chỗ cho xây đường tàu điện. Ban đầu tàu điện do ngựa kéo, sau mới chạy điện. Ngày 13 tháng 12 năm 1980 tiến hành cải tổ xây dựng, kết thúc chạy tàu điện ở đây và khoảng đất ở giữa người ta cho đặt các chậu hoa bê tông lớn hình lục lăng để trồng hoa làm nơi đi bộ. Việc xây sửa kết thúc vào 30 tháng 4 năm 1982. Quảng trường Václav là một trong những quảng trường chính của thành phố và là trung tâm kinh tế, văn hóa cộng đồng của Praha. Nhiều sự kiện lịch sử lớn đã diễn ra ở đây. Đây là nơi mọi người đón chào năm mới ngày cuối năm, nơi có các cuộc biểu tình, lễ kỷ niệm, meeting lớn khác.
Vào 11 giờ, ngày 28 tháng 10 năm 1918, trước tượng thánh Václav tại quảng trường Václav trước những người biểu tình mang hình TG Masaryk. Người sau này là Tổng thống đầu tiên của nước Cộng hòa Tiệp Khắc, mang cờ sách đỏ và trắng và cờ Mỹ, ông Alois Jirasek và linh mục công giáo Isidore Zaernik. Người sau này là Bộ trưởng Bộ Đường sắt đã đọc bản tuyên ngôn độc lập của nước Cộng hòa Tiệp Khắc. Ngày này sau này là ngày nghỉ lễ, ngày Quốc khánh ngày nay. Trong thời gian chiếm đóng trong Thế chiến thứ hai, nước Đức Quốc xã đã sử dụng quảng trường Václav để tổ chức các buổi diễu hành lớn của sinh viên. Trong thời kỳ quân đội khối hiệp ước Varsovie vào chiếm đóng Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Tiệp Khắc ngày 21 tháng 8 năm 1968, súng máy đặt trên xe tăng Liên Xô ở quảng trường đã bắn vào tòa nhà Bảo tàng Quốc gia, vì họ nhầm tưởng rằng đó là tòa nhà đài phát thanh Tiệp Khắc. Ngày 16 tháng 1 năm 1969, sinh viên khoa nghệ thuật Jan Palet đã tự thiêu trước Bảo tàng Quốc gia để phản đối sự chiếm đóng Tiệp Khắc của quân đội khối hiệp ước Varsovie. Ngày 28 tháng 3 năm 1969, đội tuyển hockey của Tiệp Khắc đã thắng đội tuyển Liên Xô tại giải vô địch hockey thế giới. Sau chiến thắng này, hàng chục ngàn người hâm mộ đã tập trung ăn mừng chiến thắng ở quảng trường. Một nhóm khiêu khích sau đó đã tấn công văn phòng của hãng hàng không Liên Xô Aeroflot. Vào những năm 1980, quảng trường Václav đã chứng kiến nhiều cuộc biểu tình chống lại chế độ Cộng sản. Các cuộc biểu tình bạo loạn diễn ra gần như đều đặn vào dịp tháng Giêng, dịp kỷ niệm ngày mất của sinh viên Jan Palach, hoặc dịp kỷ niệm ngày Liên Xô chiếm đóng năm 1968 và vào 28 tháng 10. Nhân dịp ngày tuyên bố độc lập của Cộng hòa Tiệp Khắc. Đỉnh điểm của những cuộc biểu tình là vào tháng 11 năm 1989, hơn 100.000 người đã liên tục được tổ chức trên quảng trường Václav và sau đó là thành công của cuộc cách mạng Nhung. Sâu dưới lòng đất ở đầu quảng trường là bến tàu điện ngầm Museum của tuyến A giao với tuyến C ở đây, cuối quảng trường có bến tàu điện ngầm Mustek là nơi giao nhau của tuyến A và tuyến B.